Đêm nằm suy tư ngậm chuyện nhân thế sự mà thấy trong lòng đau xót. Đốt điếu thuốc nhìn thời gian đếm ngược, từng giây phút trôi nhanh, thấy đời sao quá mong manh. Hôm qua tình cảm chân thành, giờ quay lưng ngoảnh mặt xem nghĩa tình thua mạnh đất. Họ hàng anh em